giao tranh ác liệt nhất Ukraine bùng nổ ở Bakhmut. Ông Zelensky nói Ukraine chuẩn bị ngăn cản mọi ý đồ của quân Nga. Tướng Shoigu nhấn mạnh quân Nga nên sử dụng vũ khí hiện đại hơn ở Ukraine. Felikai tuyên bố tiêu diệt lính đánh thuê nước ngoài tại Ukraine là mục tiêu số 1 hiện nay. Sếp tình báo Nga cho rằng Ba Lan chuẩn bị sáp nhập các vùng đất phía Tây Ukraine. EU công bố 100.000 binh sĩ Ukraine thiệt mạng trong xung đột với Nga. Tin tức khác, Thủ tướng Kishida nói Nhật Bản sẽ không tấn công vào lãnh thổ của địch. Khoảnh khắc người đàn ông Úc suýt bị cá sấu tấn công, tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin nóng. Thưa quý vị, giao tranh giữa quân Nga và Ukraine đang bùng nổ ác liệt nhất ở tỉnh miền đông Donetsk, theo Reuters. Tổng tham mưu trưởng quân đội Ukraine tối 30 tháng 11 cho biết, giao tranh đang bùng nổ ác liệt nhất ở Donetsk khi lực lượng Nga cố gắng tiến công và pháo kích vào nhiều đô thị, bao gồm thành phố Bakhmut và các địa phương lân cận Soledar và Opit. Ở mặt trận miền Nam, quân đội Ukraine cho rằng lực lượng Nga đang củng cố nhiều phòng tuyến và tăng cường huấn luyện các đơn vị tăng thiết giáp pháo binh. Một số hoạt động quân sự cường độ cao khác diễn ra ở Đông Bắc và miền Trung Ukraine, quân đội nước này thông báo. Về phía Nga, Bộ Quốc phòng nước này ngày 30 tháng 11 khẳng định họ đang giành được ưu thế ở miền Đông, kiểm soát những địa điểm xung quanh thành phố chiến lược Bakhmut. Bộ Quốc phòng Nga thông báo sau một số trận giao tranh, 50 quân nhân Ukraine đã thiệt mạng, ngoài ra 4 xe chiến đấu bọc thép, 3 hệ thống pháo tự hành và 6 phương tiện khác đã bị phá hủy. Hiện báo cáo của các bên về tình hình giao tranh chưa thể kiểm chứng. Trong khi đó, cơ sở hạ tầng năng lượng ở Ukraine vẫn chưa được phục hồi nhanh chóng. Ông Kirill Tymoshenko, phó chánh văn phòng Tổng thống Ukraine cho biết, hệ thống điện đã được khôi phục cho 65% khách hàng ở thành phố miền Nam Kherson. Tổng thống Zelensky tối 30 tháng 11 cho biết, gần 6 triệu khách hàng ở nhiều tỉnh thành khắp Ukraine vẫn chịu cảnh mất điện. Thưa quý vị, Tổng thống Ukraine Zelensky ngày 30 tháng 11 cho biết, chính phủ của ông đang phân tích những kế hoạch của Nga và chuẩn bị biện pháp đối phó phù hợp. Hãng thông tấn Anadolu dẫn lời ông Zelensky nói trong một video vào tối 30 tháng 11 rằng chúng tôi đang phân tích ý đồ của quân đội Nga và chuẩn bị biện pháp đáp trả. Ukraine có thể sẽ đưa ra hành động phản công mạnh mẽ nhất từ trước đến nay. Trước đó, ngày 29 tháng 11, ông Zelensky cũng cho rằng quân Nga đang có mưu đồ nào đó ở miền Nam. Ông Zelensky lưu ý các vấn đề chính yếu hiện nay là về tình hình ở Donetsk, Luhansk, Kharkov, Zaporizhzhia, Kherson và bán đảo Crimea. Tổng thống Ukraine nói thêm, các lãnh đạo chính trị và quân sự ở Kiev đang thỏa thuận chi tiết về việc cung cấp thêm thiết bị, đạn dược mới cho binh sĩ chiến đấu trong mùa đông khắc nghiệt. Ngoài ra, ông Zelensky cảm ơn Canada đã cam kết viện trợ gần 373 triệu đô la cho ngân sách của Ukraine. Nhà lãnh đạo Kiev cũng cảm ơn sự hậu thuẫn của Đức, đồng thời đề nghị Berlin chuyển hệ thống phòng không Patriot cho Ukraine. Nga phản đối nước ngoài viện trợ vũ khí cho Ukraine, cảnh báo điều đó khiến xung đột thêm kéo dài và khốc liệt. Điện Kremlin khẳng định sẽ hoàn thành mọi mục tiêu trong chiến dịch quân sự đặc biệt. Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu ngày 30 tháng 11 tuyên bố quân đội của Moscow nên sử dụng các hệ thống vũ khí mới và tiên tiến hơn trong xung đột ở Ukraine. Điều cần thiết là phải tiếp tục quá trình hiện đại hóa quân sự, chế tạo những loại vũ khí mạnh mẽ hiện đại và đưa chúng vào sử dụng trong chiến dịch quân sự đặc biệt. Reuters trích lời Bộ trưởng Shoigu nói trong một cuộc họp với các tướng lĩnh cấp cao. Theo Reuters, ông Shoigu là một trong những đồng minh thân cận nhất của Tổng thống Nga Vladimir Putin. Trong phát biểu mới đây, tướng Shoigu không nói rõ về những loại vũ khí mà ông nghĩ nên sử dụng ở Ukraine. Dù vậy, ông cho biết có kế hoạch thảo luận sâu sắc hơn với giới tướng lĩnh Nga về việc cải thiện năng lực tấn công của tên lửa và lựu pháo. Những cách thức mới để sử dụng chúng trong chiến đấu đang được thử nghiệm, ông Shoigu nói khái quát.
tướng Shoigu cho rằng chiến thuật phản pháo của Nga ở Ukraine đang được cải thiện thông qua việc triển khai các hệ thống tên lửa tầm xa như là Tornado S và Manka. Những hệ thống này giúp Nga có thể tấn công hủy diệt các lựu pháo của nước ngoài, ông Shoigu nói. Hiện phía Ukraine và phương Tây chưa đưa ra bình luận về phát biểu mới của Bộ trưởng Quốc phòng Nga. Bộ Quốc phòng Nga hôm 30 tháng 11 thông báo đã giải phóng hoàn toàn khu định cư Andrivka thuộc Cộng hòa Nhân dân Donetsk, tự xưng hãng TASS đưa tin. Cụ thể, Bộ Quốc phòng Nga cho biết lực lượng Nga và Liên quân đã giải phóng hoàn toàn khu định cư Andriyevka. Trước đó, phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Nga, Trung tướng Igor Konashenko trong một tuyên bố cho biết, trên hướng Donetsk, các khu định cư Belogorovka và Perchenia của Cộng hòa Nhân dân Donetsk đã được giải phóng hoàn toàn sau cuộc tấn công của quân đội Nga. Hiện các báo cáo về giao tranh ở Ukraine chưa thể kiểm chứng. Ukraine tuyên bố Donetsk cùng với Luhansk, Kherson và Zaporizhia và bán đảo Crimea là những phần lãnh thổ không thể tách rời, dù cho Moscow đã tuyên bố sáp nhập các vùng này vào Liên bang Nga. Thưa quý vị, TASS dẫn lời phát ngôn viên của lực lượng quân sự Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng, ông Andriy Maroko cho biết mục tiêu hàng đầu hiện nay của Nga và Liên quân chính là tiêu diệt lính đánh thuê nước ngoài đang chiến đấu cho Ukraine. Phát biểu trên kênh truyền hình nhà nước Nga Rossiya 24, ông Maroko nói rằng bất cứ khi nào chúng tôi nhận thấy có lính đánh thuê nước ngoài hoạt động trong các đơn vị tấn công của Ukraine, thì đó là mục tiêu số 1 của các lực lượng pháo binh, lực lượng hàng không vũ trụ và bộ binh Nga. Bên cạnh đó, ông Maroko cho rằng số lượng lính đánh thuê tại Ukraine hiện nay khá lớn và nhiều người trong số họ là công dân Ba Lan. Số lượng lính nước ngoài đang chiến đấu cho Ukraine lên đến khoảng 20.000 người, phân bố khắp các mặt trận. Ông Maroko nói thêm, phía Kiev chưa phản ứng với các tuyên bố nói trên. Quan chức thân Nga Viktor Rogov hôm 30 tháng 11 cho rằng lực lượng Ukraine đang cố gắng tiến quân vượt qua sông Dnipro với ý định đột kích vào nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia. Trả lời phỏng vấn với truyền thông Nga hôm 30 tháng 11, quan chức do Nga bổ nhiệm ở Zaporizhia, ông Rogov nói rằng quân đội của Kiev đã dùng các tàu cao tốc để vượt qua sông Dnipro với mục đích giành lại quyền kiểm soát nhà máy Zaporizhia từ Nga. Trong số hàng chục chiếc tàu mà lực lượng Kiev sử dụng, chúng tôi đã thu giữ 6 hoặc 7 chiếc. Hoạt động này bắt đầu kể từ ngày 1 tháng 9, tiến hành khoảng 2 tuần một lần nhưng đều thất bại. Ông Rogov nói thêm, những nỗ lực đột kích này có liên quan đến mong muốn của Tổng thống Ukraine Zelensky trong việc tái kiểm soát nhà máy điện hạt nhân lớn nhất châu Âu. Phía Ukraine không có bình luận mới về kế hoạch giành lại nhà máy điện Zaporizhia, dù đã nhiều lần kêu gọi quân Nga rút lui và trao trả lại cơ sở này. Chuyển sang một tin tức đáng quan tâm tiếp theo, đài RT ngày 30 tháng 11 đưa tin, một lãnh đạo cơ quan tình báo hàng đầu Nga cho rằng Ba Lan đang có kế hoạch sáp nhập các phần lãnh thổ Ukraine. Theo RT, ông Sergei Naryshkin, giám đốc cơ quan tình báo nước ngoài Nga, vừa nêu nhận định, Ba Lan đang chuẩn bị tuyên bố sáp nhập một số vùng lãnh thổ ở miền Tây Ukraine. Và Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda đã chỉ thị các cơ quan liên quan chuẩn bị cái cớ cho động thái này. Trong cuộc phỏng vấn với đài nhà nước Nga RIA, Novosti đăng tải hôm 30 tháng 11, ship tình báo Nga cho biết Moscow có nguồn tin nội bộ nói rằng Warsaw đang lên kế hoạch yêu cầu Kiev bồi thường cho sự kiện lịch sử đen tối ở Volhynia và Đông Galicia vào năm 1943. Vụ tấn công kinh hoàng đã khiến khoảng 100.000 người Ba Lan bỏ mạng dưới tay tổ chức những người theo chủ nghĩa dân tộc Ukraine và quân đội nổi dậy Ukraine. Quan chức tình báo Nga Naryshkin nói thêm, giới lãnh đạo Ba Lan cũng đã yêu cầu truyền thông khơi gợi vấn đề về kích thích công chúng, về ý tưởng cần phải thu hồi những vùng đất vốn thuộc về Ba Lan. Mặt khác, ông Naryshkin nói rằng Kiev đang rất lo sợ các quan chức cấp cao NATO sẽ cố gắng đàm phán với Moscow trong những tháng mùa đông phía trước. Ukraine nghĩ rằng điều đó không chỉ đi ngược với lợi ích của họ, mà còn trái với lợi ích của nước hàng xóm Ba Lan. Quốc gia đã tích cực hỗ trợ quân sự và tài chính cho Kiev, ông Naryshkin nói. Đây không phải là lần đầu tiên ông Naryshkin cáo buộc Ba Lan có ý đồ sáp nhập các phần lãnh thổ phía Tây Ukraine. Hồi cuối tháng 4, sau phát biểu của sếp tình báo Nga, phía Ba Lan đã phản đối gay gắt.
Ông Stanislaw Zagrin, người phát ngôn của điều phối viên các dịch vụ đặc biệt của Ba Lan, khi đó nói rằng mọi cáo buộc đều là hành động lan truyền thông tin đánh lạc hướng của Moscow nhằm gây mất lòng tin giữa Ba Lan và Ukraine, cũng như làm suy yếu sự hợp tác của hai nước. Được biết, biên giới phía Tây của Ukraine được vẽ lại lần cuối sau Thế chiến thứ hai, sau khi Ba Lan đồng ý để các khu vực Đông Galicia và phần lớn vùng Volhynia được hợp nhất vào nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Xô Viết Ukraine thuộc Liên Xô nhằm đổi lấy các vùng lãnh thổ từng là một phần của Đức. Trong bài phát biểu hôm 30 tháng 11, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen đã công bố thiệt hại ước tính của Ukraine trong cuộc xung đột với Nga, trong đó hàng trăm ngàn binh sĩ được báo cáo đã tử trận kể từ khi giao tranh bùng nổ cuối tháng 2. Bà Leyen cho biết kể từ cuối tháng 2 cho đến nay, đã có hơn 100.000 lính Ukraine tử trận và khoảng 20.000 dân thường thiệt mạng trong các cuộc giao tranh, nữ lãnh đạo EU không tiết lộ nguồn thông tin. Hồi cuối tháng 9, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu tuyên bố quân đội Ukraine đã mất hơn 61.000 quân, cao gấp 10 lần so với Nga. Trong bài phát biểu của mình, bà Leyen cũng đề xuất thành lập một tòa án chuyên trách do Liên Hợp Quốc hậu thuẫn để điều tra và truy tố những hành động phi pháp của Nga trong xung đột ở Ukraine. Bà nói rằng EU sẽ thiết lập cơ chế đặc biệt để quản lý tài sản của Nga mà Liên minh châu Âu đã đóng băng. Trước đó, bà Leyen tuyên bố EU đã phong tỏa 300 tỷ euro của Ngân hàng Trung ương Nga, cùng 19 tỷ euro của các nhà tài phiệt nước này. Liên minh châu Âu có kế hoạch dùng nguồn tiền tịch thu nói trên để hỗ trợ Ukraine tái thiết đất nước. Hiện số liệu về thiệt hại của Nga và Ukraine trong xung đột chưa thể kiểm chứng độc lập. Phía Nga bác bỏ các cáo buộc binh sĩ nước này phạm tội hình sự trong xung đột ở Ukraine. CNN dẫn các nguồn tin cho biết Mỹ đang xem xét mở rộng hoạt động hỗ trợ huấn luyện cho quân đội Ukraine, bao gồm tổ chức các cuộc tập trận cho 2.500 binh sĩ của Kiev mỗi tháng ở căn cứ quân sự đặt tại Đức. Theo đề xuất, Mỹ sẽ huấn luyện các nhóm quân Ukraine với số lượng lớn hơn, thực hiện các chiến thuật phức tạp hơn so với trước đây. CNN cho hay, hiện Bộ Quốc phòng và Bộ Tư lệnh châu Âu của Mỹ chưa đưa ra bình luận nào liên quan đến thông tin trên. CNN cho biết chính quyền Tổng thống Joe Biden vẫn đang tiến hành đánh giá đề xuất trên. Tuy nhiên, nhiều khả năng mùa đông cận kề có thể là yếu tố thúc đẩy chương trình sớm được khởi động, vì các cuộc giao tranh giữa Nga và Ukraine dự kiến sẽ chậm lại trong những tháng lạnh giá sắp tới. Một quan chức Đức cho biết hiện Berlin chưa nhận được yêu cầu chính thức từ Mỹ về đề xuất tăng cường huấn luyện quân đội Ukraine. Tuy nhiên, nhìn chung kế hoạch trên phù hợp với những cam kết hỗ trợ Kiev mà Berlin đã đưa ra trong thời gian qua. Hãng tin Sputnik của Nga cho biết hôm 30 tháng 11, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg nhận định ở thời điểm hiện tại Ukraine nên tập trung vào mục tiêu duy trì chủ quyền của mình thay vì nỗ lực gia nhập khối liên minh phương Tây. Phát biểu trước báo giới sau cuộc hội đàm với ngoại trưởng các nước thành viên NATO tại Bucharest, ông Stoltenberg nói, nhiệm vụ trước mắt và cấp bách nhất là đảm bảo Ukraine giành được ưu thế với tư cách là một quốc gia dân chủ độc lập, có chủ quyền ở châu Âu. Để làm được như vậy, chúng ta cần huy động mọi nguồn lực để hỗ trợ quân sự, kinh tế, tài chính và nhân đạo cho Kiev. Nếu Ukraine không giành được ưu thế với tư cách là một quốc gia độc lập có chủ quyền, thì tư cách thành viên NATO cũng sẽ biến mất. Các đồng minh NATO đã hứa với Ukraine và Georgia vào năm 2008 rằng hai nước này sẽ trở thành thành viên khối quân sự phương Tây vào một ngày nào đó. Nga luôn cho rằng việc NATO kết nạp Ukraine đồng nghĩa với việc khối liên minh đang hỗ trợ mở rộng lãnh thổ về phía đông, đe dọa an ninh nước này. Moscow đã yêu cầu Kiev cam kết không gia nhập NATO. Được biết, cuộc hội đàm giữa ngoại trưởng các nước thành viên NATO diễn ra tại thủ đô Romania vào ngày 29 và 30 tháng 11. Cuộc họp tập trung vào những thách thức dài hạn từ Trung Quốc và vấn đề xung đột ở Ukraine. Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác, thưa quý vị, vào tuần trước, thông tin từ các quan chức Nhật Bản cho biết quốc gia này có thể thay đổi chiến lược quốc phòng, chuyển sang tấn công để phòng vệ một cách hữu hiệu hơn. Mới đây, Thủ tướng Nhật Bản đã lên tiếng phủ nhận khả năng này. Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida loại trừ khả năng tấn công phủ đầu vào lãnh thổ của kẻ địch và dự định thực hiện chính sách phòng thủ thuần túy. Cụ thể, Thủ tướng Kishida cho biết các cuộc tấn công phủ đầu vi phạm luật pháp quốc tế, chúng không nên diễn ra. Thủ tướng cũng cho rằng với tư cách là một phần của Liên minh Nhật-Mỹ, Washington sẽ thực hiện chức năng tấn công, trong khi Nhật Bản sẽ tập trung vào phòng thủ. Sự phân chia trách nhiệm cơ bản này trong Liên minh quân sự vẫn không thay đổi, ông Kishida nhấn mạnh.
Trước đó, trong một cuộc tranh luận tại Quốc hội, khi được hỏi liệu Tokyo có tiếp tục không triển khai tên lửa đạn đạo xuyên lục địa, máy bay ném bom chiến lược và tàu sân bay tấn công hay không, Thủ tướng Kishida nhắc lại rằng các nỗ lực quân sự của Nhật Bản sẽ ở mức tối thiểu. Dù vậy, Tokyo trên thực tế đang có nhiều động thái tăng cường sức mạnh quân sự. Báo Yomiuri Shimbun hôm 30 tháng 11 đưa tin Nhật Bản có ý định mua tới 500 tên lửa Tomahawk từ Mỹ. Tùy thuộc vào sự cải tiến, loại tên lửa này có phạm vi hoạt động từ 1.200 cho đến 2.500 km. Nhật Bản cũng đang cải tạo 2 tàu sân bay trực thăng thành tàu sân bay hạng nhẹ có thể mang theo tiêm kích F-35 thế hệ thứ 5 mua từ Mỹ. Thưa quý vị, video sau đây ghi lại sự việc hy hữu ở miền Bắc nước Úc. Theo đó, một người đàn ông đã may mắn thoát hiểm trong đường tơ kẻ tóc khi bất ngờ bị cá sấu tấn công. New York Post ngày 30 tháng 11 cho biết, một người đàn ông ở lãnh thổ Bắc Úc vừa thoát hiểm thần kỳ khi bị một con cá sấu nước mặn bất ngờ tấn công. Cụ thể, khi đang chạy xe đi làm ở khu vực Oakham Lane, ông Ken Marcus và bạn của mình phát hiện con cá sấu trên đường. Ông ra khỏi xe tải để cố chụp ảnh với con cá sấu, nhưng con vật nhảy lên khỏi mặt đất và cố gắng ngoạm lấy ông. Lập tức, Marcus quay lại trốn dưới xe tải, còn bạn của ông tiếp tục quay phim. Sau đó, con cá sấu băng qua đường và biến mất vào bụi cây đối diện. Theo thông tin từ chính phủ Úc, phần lớn khu vực ven biển của lãnh thổ phía Bắc là môi trường sống lý tưởng cho cá sấu nước mặn, đặc biệt là ở các vùng đất ngập nước hoặc những con sông lớn gần biển. Được biết, có đến hơn 100.000 con cá sấu nước mặn ở khu vực này. Con cá sấu mà Marcus vừa chạm trán là một trong những loại hung dữ và nguy hiểm nhất. Mặc dù chỉ sử dụng 10% diện tích đất để canh tác, nhưng Trung Quốc vẫn là quốc gia sản xuất nông nghiệp lớn nhất thế giới. Để có được sự hiệu quả, không thể bỏ qua vai trò của các giải pháp công nghệ trong lĩnh vực nông nghiệp, đài CCTV cho hay. Trung Quốc đã và đang thúc đẩy sử dụng tích hợp các công nghệ kỹ thuật số bao gồm Internet, dữ liệu lớn và trí tuệ nhân tạo để hỗ trợ cho sự phát triển của nông nghiệp. Với sự hỗ trợ của cáp quang và dịch vụ Internet 5G, một công viên nông nghiệp ở thành phố Thành Đô, tỉnh Tứ Xuyên, Tây Nam Trung Quốc sử dụng hệ thống thông minh để vận hành 28 dự án canh tác trên tổng diện tích 1.000 hectare. Tại trung tâm điều khiển từ xa và sử dụng bộ truyền động tại chỗ, các kỹ thuật viên có thể khởi động hoặc dùng từ xa hệ thống tưới tiêu, phun sương hoặc các hệ thống quan trọng khác. Với hệ thống điều khiển này, nhiều thông tin cảm biến cũng được thu thập để hỗ trợ các hoạt động canh tác, ví dụ như theo dõi sự thay đổi về nhiệt độ và độ ẩm, phát hiện sâu bệnh và thu thập các bào tử trong luồng không khí để dự đoán tình trạng bị lây nhiễm của cây trồng. Trong khi đó, máy bay không người lái cũng được sử dụng để giúp thu thập dữ liệu về chất lượng đất, độ ẩm và các dữ liệu khác liên quan đến quy hoạch cây trồng. Được biết, China Telecom, một công ty viễn thông nhà nước đã và đang nỗ lực nâng cấp hệ thống công nghệ thông tin sử dụng cho khu công nghiệp này và các khu vực lân cận. Hiện tại, Trung Quốc đã triển khai hơn 2 triệu trạm Internet 5G trên cả nước, chiếm khoảng 60% tổng số trạm Internet 5G trên toàn thế giới. Với cơ sở hạ tầng được cải thiện, các khu vực nông thôn và thành thị tại Trung Quốc có thể sử dụng Internet với tốc độ nhanh như nhau. Tin tức vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.